Vậy là sắp vụ trí đỉnh cao nhất Sài Gòn. Xin chào các tình yêu của anh. Chào mừng quay lại với cha nợ của Vũ Trí. Đây là Quyền Sudo. Chiều nay Quyền có cuộc hẹn với mấy homie để chơi mà vẫn chưa biết mặc gì, cắt tóc kiểu gì. Trời nắng làm mặt Quyền hơi nhăn nên tính xoay ghế cho mát mát rồi ngồi lên ghế của Vũ Trí ba bơ luôn. Chào em. Hôm nay mình muốn cắt kiểu gì đây anh? Hôm nay mình muốn thay đổi, mình muốn lột xác, mình muốn... Mặc dù không biết phong cách đường phố là kiểu gì mà nghe tên là Quyền thích rồi nên quyết định cắt đường phố luôn. Phong cách nó phải đường phố, chắc đường phố luôn. Rồi chốt đơn kiểu tóc Mohican uống giấy bạc nhà Quyền Sudo. 5 giây quảng cáo cho mấy ông barber trong tiệm. Anh thợ đang ngó nghiêng khung đầu của Quyền để chuẩn bị vào việc. Kẹp tóc cho gọn gàng nhé anh dai. Kiểu Mohican thì xác định phải phay, mà để phay thì phải tạo khung, và đây là anh thợ đang tạo khung cho Quyền. Nói các bạn nghe, tạo khung phay thực chất rất phức tạp bởi không phải chỉ một dụng cụ tông đơn là làm được. Chiếc này là hộp cạo, giúp phần tóc sẽ mịn hơn và trông xịn sò hơn, rồi lại cắt bằng tông đơn nghe. Xoay kéo vậy ổng không mấy cốt. Giờ thì cắt ngang. Cắt xong thì ngang. Cắt xong thì đi uống ngang. Nè cô gái, uống kiểu thế này ngang. Rồi giải một ít thuốc uống này ngang. Giới thiệu với mọi người đây là quy trình uống con giấy bạc hay các homie còn gọi là uống con sâu. Cả giai đoạn khoảng 45 phút mà quay clip nên rút lại con 45 giây thôi ngang. Uống rồi xả, xả tóc thì sẵn mát xa xíu. Xong thì sấy, sấy rồi tạo kiểu. Tạo kiểu thì ra anh thợ chỉnh lại tóc tí nữa là. Ồ, Quyền Sudo thay đồ lẹ vậy ông. Said your love was real, you said your love is strong. You try to hold me tight and never let me go. You moving way too fast, we need to take it slow. Guess that's what happens when you hanging in for way too long. Girl, high key, you need to find somebody else besides me. Yeah, I understand that you like me. What a thought though, rejection is a hard pill to swallow. If it's love, then let it be. Cause if you force it, you gon' end up with your heart broke. Rain don't come in November, 'cause the summer went way too fast. I'm trying real hard to remember all of the good times and memories we had.